chúng ta sẽ đọc bài thơ Bàn Tay Cô Giáo, tác giả Định Hải. Bàn tay cô giáo vết tóc cho em, về nhà mẹ khen tay cô đến khéo. Bàn tay cô giáo vá áo cho em, nhớ tay chị cả, nhớ tay mẹ hiền. Cô cầm tay em, nắm từng nét chữ, em viết đẹp thêm, thẳng đều trang vở. Hóa bàn tay cô, dạy em múa dẻo, dạy em đan khéo. Cô dắt em đi trên đường tới lớp, đường đẹp quê hương, đường dài đất nước. Cô bước em bước, cây xanh đôi bờ, vừng đồng xẻ quả. Hai bàn tay cô. Cô bước em bước, cây xanh đôi bờ, vừng đồng xẻ quả. Đẹp bàn tay cô. Cô dắt em đi trên đường tới lớp, đường đẹp quê hương, đường dài đất nước. Cô bước em bước, cô bước em bước, cây xanh đôi bờ, vườn đồng xẻ khoảng. Đẹp bàn tay cô. Bàn tay thầy cô của các bạn rất đẹp phải không? Hẹn gặp lại các bạn trong kỳ mới thôi nhé. Bye bye.